Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món tráng miệng vô cùng đặc biệt. Béo thơm, mát lạnh và dai giòn sực sực là sự kết hợp của món chè này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần đậu xanh ăn kèm. Hana lấy 100g đậu xanh sau khi ngâm mềm hấp chín, cân được 190g. Mình sẽ cho vào cối xay sinh tố, thêm vào 100g nước cốt dừa, 150ml sữa tươi không đường, 15g bột năng, 1/4 muỗng cà phê muối, 50g đường cát và 1/4 chén nước lá dứa. Mình sẽ đem xay phần này khoảng 1 phút. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng xay nhuyễn quá, không ngon. Đậu xanh sau khi xay xong, mình sẽ cho vào một cái chảo chống dính, bắt lên bếp, nấu ở lửa vừa và nhỏ. Vừa đun vừa khuấy cho tới khi đậu xanh sọt lại thì mình tắt bếp. Để làm những viên kem đậu xanh mát lạnh ăn kem, Hana sử dụng hũ hấp bánh lăng. Phía dưới mình lót một miếng giấy nến để một chút mình lấy ra cho dễ. Mình sẽ cho đậu vào khoảng 1/2 khuôn để cho nguội và đậy nắp lại. Cho vào tủ đông để khoảng 1 tiếng. Tiếp theo, mình sẽ nấu phần rau câu lá dứa ăn kem. Hana lấy 400ml nước cho vào son, thêm vào 6g bột rau câu giòn, mình khuấy đều và ngâm khoảng 30 phút. Sau 30 phút, mình sẽ bắt son rau câu lên bếp khuấy đều một lần nữa và đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 50g đường cát, khuấy đều và nấu cho đường tan hết thì mình sẽ cho vào 50g nước cốt dừa. Mình nấu sôi trở lại thì tắt bếp. Để tạo màu xanh cho rau câu thì Hana sử dụng 100ml nước lá dứa. Mình cho vào khuấy đều và lọc qua rây cho thật là mịn. Sau đó mình để cho rau câu nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Để nấu phần nước cốt dừa ăn kem, Hana đun sôi 250ml nước. Khi nước sôi thì mình sẽ cho vào một ít lá dứa và 100g đường cát. Mình sẽ nấu cho đường tan hoàn toàn. Thêm vào 150ml nước cốt dừa và dằn thêm một chút xíu muối. Mình sẽ nấu cho phần nước cốt này sôi và để cho thật là nguội. Để làm phần bột lọc nhân dưa có độ giòn dai sực sực thì Hana sử dụng phần cùi dưa của bột vải dừa khô. Sau khi mình nạo lấy cùi trắng bên trong thì mình sẽ đem rửa cho thật là sạch và cắt hạt lựu nhỏ. Phần này Hana chỉ sử dụng khoảng nửa trái dưa. Nửa trái dưa còn lại, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể nạo ra dùng để nấu xôi ăn sáng cũng rất là ngon. Phần nhân dừa đã chuẩn bị xong thì mình sẽ đi pha phần bột. Hana sử dụng 100g bột năng, 30g đường cát nâu. Mình sẽ cho vào một cái tô, thêm vào 100ml nước. Mình khuấy đều cho đường và bột thật là hòa quyện. Và lọc qua rây cho thật là mịn. Sau đó, mình sẽ bắt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ. Khi thấy hỗn hợp bắt đầu đặc lại và đóng ở đáy chảo thì cô bác, anh chị và các bạn mình cứ nhẹ nhàng dùng cái phới dẹp. Mình sẽ cạo phần bột này lên. Và quan trọng nhất
là phần bột này không được chín. Mình làm như vậy cho tới khi trong chảo không còn chất lỏng nữa thì mình sẽ tắt bếp. Cho khoảng 1 muỗng canh bột năng lên thớt. Mình sẽ nhồi hỗn hợp bột này cho tới khi dẻo mịn và không dính tay. Hỗn hợp bột này, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ làm dẻo mịn giống như của Hana. Thì khi mình bọc nhân dưa, thì phần nhân dưa khi luộc không bị bung ra ngoài. Bột sau khi nhồi xong thì mình sẽ bọc kín khối bột lại để tránh bột bị khô. Cho một ít bột ra bàn và mình sẽ xe dài, sau đó chia thành những viên đều nhau. Lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn chọn. Mình sẽ cho nhân dưa vào từng viên bột, bọc kín lại và vo tròn. Những viên bột sau khi làm xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo một lớp bột năng để chống dính. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Mình chia sẵn những viên bột như vậy thì khi mình bọc nhân rất là mau và không tốn nhiều thời gian. Bột sau khi làm xong thì mình sẽ đi rây bỏ lớp bột áo bên ngoài. Để luộc những viên bột lọc không bị dính chum lại với nhau thì Hana bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi, mình sẽ khuấy đều dòng nước và cho từ từ những viên bột vào. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho tới khi những viên bột nổi đều lên mặt nước. Bột sau khi nổi hết lên khỏi mặt nước thì mình sẽ nấu thêm khoảng 10 phút nữa. Sau đó tắt bếp, đậy nắp lại. Mình sẽ ủ bột thêm khoảng 10 phút để cho bột dẻo mềm hơn. Sau đó mình sẽ vớt những viên bột này cho vào một cái thau nước lạnh. Những viên bột lọc này, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể cho vào son nước cốt lúc nãy và nấu sôi trở lại, hoặc là mình để riêng bên ngoài cũng được. Tùy ý cô bác, anh chị và các bạn lựa chọn. Sau đó thì mình sẽ đi cắt phần rau câu. Để món chè ngon và hấp dẫn hơn thì Hana sẽ nấu phần kem dừa ăn kèm. Đun sôi 100ml nước. Sau khi nước sôi, mình sẽ thêm vào 1,5 muỗng canh đường cát. Mình sẽ nấu cho đường tan. Sau khi đường tan thì cho vào 100ml nước cốt dừa. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi trở lại. Để tạo độ sánh cho phần kem dừa này thì Hana sử dụng 15g bột năng, 2 muỗng canh nước. Mình sẽ khuấy đều phần hỗn hợp bột này và cho từ từ vào son nước cốt. Mình vừa cho mình vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp sọt lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy nhanh và hơi mạnh tay xíu để hỗn hợp được trong mịn màng hơn. Sau đó thêm vào 50g kem sữa tươi và khuấy cho hỗn hợp thật là hòa quyện thì mình tắt bếp và để cho thật nguội. Phần kem dừa này khi mình để nguội thì hỗn hợp sánh đặc lại hơn, nên cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có khuấy lâu quá. Thành phẩm sau khi làm xong, rau câu thì có độ giòn, thơm mùi lá dứa. Bột lọc thì dai giòn sực sực. Nước cốt chan thì ngọt thanh. Phần kem dừa thì béo béo. Ăn kèm với phần kem đậu xanh mát lạnh sẽ mang đến cho cô bác, anh chị và các bạn một món tráng miệng vô cùng đặc biệt. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana chuẩn bị thêm một món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp mắt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống.
Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.